Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ nói về các điều khoản tiếp theo của ISO 901. Ở trong các video trước thì mình đã nói về điều khoản 4.1, điều khoản 4.2, 4.3 rồi. Còn ngày hôm nay, mình sẽ nói về điều khoản tiếp theo trong phần 4 bối cảnh của tổ chức này. Đó là điều khoản 4.4, hệ thống quản lý chất lượng và các quá trình của hệ thống. Đây là một điều khoản rất quan trọng, nó ảnh hưởng tới nhiều các điều khoản sau như là điều khoản 7, 8, 9, 10. Mọi người hãy chú ý theo dõi nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Trước khi vào chủ đề chính, mình muốn nhắc lại cho mọi người về nguyên tắc tiếp cận theo quá trình. Tiếp cận theo quá trình, Process Approach, là một nguyên tắc cốt lõi thứ tư trong 7 nguyên tắc chất lượng và ISO đã yêu cầu tổ chức phải tuân theo. Tiếp cận theo quá trình hiểu một cách đơn giản là cách chúng ta quản lý hệ thống theo góc nhìn từ các quá trình tương tác lẫn nhau trong tổ chức. Bởi vì hệ thống quản lý chất lượng bao gồm các quá trình liên quan với nhau và tương tác lẫn nhau. Khi người quản lý tổ chức hiểu và xác định được các quá trình và mối quan hệ của chúng thì chúng ta sẽ tối ưu hóa hệ thống, đạt được các kết quả mong đợi. Đấy là cách giải thích ngắn gọn. Còn mọi người muốn tìm hiểu cụ thể hơn thì tham khảo video trước của mình. Mình đã để link ở dưới phần mô tả hoặc là phần thông tin. Nào, bây giờ thì trở lại với phần 4.4 của chúng ta. Điều khoản này là điều khoản cuối cùng trong phần mục 4 bối cảnh của tổ chức. Chúng ta hãy thử nhìn lại 3 mục trước đó là 4.1, 4.2, 4.3. 4.1 là hiểu về bối cảnh của tổ chức. 4.2 là hiểu về nhu cầu và mong đợi của bên quan tâm. 4.3 là xác định phạm vi của tổ chức. Và 4.4 bây giờ đó là xác định hệ thống quản lý chất lượng và các quá trình của nó. Mọi người cũng có thể thấy được sự sắp xếp theo logic của ISO. 4.1, 4.2 cho ta biết hệ thống của chúng ta đang đặt ở đâu, bên ngoài và bên trong đang có các vấn đề gì. 4.3 là tiếp tục xác định các cái ranh giới vị trí, tức là xác định cái nơi mà đặt xây dựng hệ thống nó là như thế nào. Và đến phần 4.4 đó chính là bắt đầu yêu cầu vào việc tạo dựng xây dựng hệ thống quản lý chất lượng như thế nào sao cho phù hợp và hiệu quả nhất. Đấy là mình giải thích sơ bộ về cái logic của ISO trong cái điều khoản 4 này. Hãy xem cụ thể ISO 901 yêu cầu chúng ta phải làm gì. Đọc tiêu chuẩn thì các bạn sẽ thấy các ý lớn như sau. Có 2 ý lớn chính. Đó là tổ chức phải thiết lập, thực hiện, duy trì và cải tiến liên tục hệ thống quản lý chất lượng, bao gồm các quá trình cần thiết và sự tương tác của chúng theo yêu cầu của tiêu chuẩn quốc tế này. Yêu cầu lớn thứ hai đó là tổ chức phải xác định các quá trình cần thiết của hệ thống quản lý chất lượng và việc áp dụng các quá trình trong toàn bộ tổ chức. Cả hai yêu cầu này đều có ý chung, đó là tổ chức phải xác định được các quá trình của process cần thiết và xác định các mối tương quan hệ của chúng. Hai yêu cầu lớn như thế này thì liệu tổ chức có thể làm được không? Đáp án là có nhé. Trong một tổ chức, công ty hay bất kỳ một công việc gì thì luôn có thể chia ra làm được các quá trình nhỏ hơn và vận hành theo thứ tự. Việc của người quản lý hệ thống là phải tìm ra và xác định được chúng theo yêu cầu của 4.4.1 này của ISO 901. Do vậy, đừng lăn tăn về tính khả thi của yêu cầu này. Đương nhiên là các bạn làm được rồi. Tiếp tục câu hỏi tiếp theo đó là các quá trình process cần thiết ở đây là gì? Câu trả lời là không có một đáp án nào cụ thể chính xác cả. Các tổ chức khác nhau thì sẽ có các quá trình vận hành khác nhau. Tùy thuộc vào bối cảnh, điều kiện, bản chất của sản phẩm và dịch vụ thì sẽ có và cần các quá trình khác nhau để tạo ra nó. Để đáp ứng việc tạo ra sản phẩm và dịch vụ này thì tùy từng tổ chức sẽ là khác nhau. Có những tổ chức thì có nhiều quá trình, có những tổ chức là ít quá trình hơn.
có nhiều tổ chức lại các quá trình tương tác với nhau rất phức tạp. Nhưng đương nhiên mình sẽ không để một đáp án lửng lơ như vậy trả lời cho các bạn được. Các quá trình cần thiết process thông thường mà hầu như công ty tổ chức nào cũng có, thì ở đây sẽ có 4 nhóm chính như sau. Đó là nhóm process quản lý, process vận hành, process support hỗ trợ và các process khác. Cụ thể hơn, chi tiết hơn thì mình sẽ liệt kê một loạt như các bạn có thể nhìn thấy trên sơ đồ. Đó là các quá trình quản lý, leadership, hoạch định, planning, vận hành, operation, bán hàng, marketing, quản lý chất lượng, thiết kế phát triển, mua hàng, sản xuất và đóng gói, vân vân. Đây là những cái quá trình phổ biến nhất mà hầu như các công ty đều liệt kê ra. Và để phân tích sâu và kỹ hơn các quá trình này thì mình sẽ làm một video sau. Lời khuyên cho các bạn là trong lúc xác định các quá trình chính ấy, các quá trình hỗ trợ, thì ít nhất mọi người phải làm việc theo một nhóm cross function team, các thành viên đến từ các bộ phận liên quan, và phải có một vị từ nhóm lãnh đạo cấp cao có kiến thức và tầm hiểu biết overview toàn bộ hệ thống. Như thế thì bạn mới xác định được một cách chính xác và đầy đủ nhất. Mọi người có thể tham khảo video về 8 bước áp dụng ISO 9001 của mình. Khi mọi người xác định được các quá trình cần thiết chính và hỗ trợ đấy, thì việc còn lại là phải tuân theo yêu cầu ISO 9001 là xong. Yêu cầu lớn đầu tiên ấy, các quá trình cần thiết được duy trì và thiết lập theo yêu cầu tiêu chuẩn quốc tế này. Mà tiêu chuẩn quốc tế này chính là yêu cầu ISO 9001. Giờ đây, cấp độ của ISO 9001 không dừng ở cấp độ công ty nữa, mà nó sẽ áp dụng sâu hơn, đó là cấp độ các quá trình chính áp dụng trong tổ chức công ty. Các quá trình này thỏa mãn các yêu cầu của ISO 9001, tức là ISO 9001 có bao nhiêu điều khoản, điều khoản 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 thì phải ốp hết, triển khai hết vào các quá trình này. Sẽ có những điều khoản không áp dụng trong một số quá trình. Điều đó là điều đương nhiên. Quan trọng là bạn phải xác định rõ ràng và giải thích được lý do chúng không áp dụng. Ví dụ trong công ty có 4 quá trình cơ bản như thế này, là sale, marketing, bán hàng tiếp thị, thiết kế và phát triển, sản xuất và giao hàng. Thì các quá trình này phải thỏa mãn tất cả các yêu cầu của ISO 9001. Mà yêu cầu của ISO 9001 là từ điều khoản 4 đến điều khoản 10. Đặt vào trường hợp ví dụ là quá trình bán hàng tiếp thị, sale marketing, thì mình sẽ để bên trái là yêu cầu của ISO 9001. Các bạn có thể thấy từ 4 số đến 10. Còn bên trên đó là cái quá trình, thì ta sẽ xác định được các cái yêu cầu dành cho cái quá trình sale marketing này tương ứng với các hạng mục, đó là XO như hình. X tức là không áp dụng, O tức là áp dụng. Bạn có thể thấy 5.1.2 Customer Focus áp dụng cho phòng sale và marketing. Cơ mà họ lại không áp dụng điều khoản 7.1.2 nhân lực, vân vân. Cứ như thế cho đến hết mục 10.3 theo phiên bản của ISO 9001 năm 2015. Và mọi người cứ xác định hết tất cả các yêu cầu cho tất cả các quá trình trong nhà máy theo ISO 9001. Ví dụ như cái công ty này thì nó là thêm nữa quá trình thiết kế phát triển này, sản xuất này, giao hàng. Thì khi đó mọi người đã thỏa mãn cái ý lớn đầu tiên. Và cái tài liệu ấy, mà khi mọi người hoàn thành hết các quá trình tương ứng với yêu cầu của ISO 9001 ấy, thì nó gọi là Process Matrix hay là ma trận quá trình. Phần này thì mình sẽ hướng dẫn mọi người ở video sau. Nào, chúng ta tiếp tục đến với yêu cầu lớn thứ hai của cái điều khoản này. Ở đây nó sổ ra 8 yêu cầu nhỏ nữa dành cho các quá trình cần thiết đã được bạn xác định. Ý A xác định đầu vào cần thiết và đầu ra mong muốn. Ý B xác định trình tự và sự tương tác của các quy trình. Ý C xác định áp dụng tiêu chí phương pháp cần để đảm bảo thực hiện kiểm soát hiệu lực quá trình. Ý D là xác định nguồn lực cần thiết cho các quá trình. Ý E là phân cấp trách nhiệm quyền hạn cho các quá trình.
Tiếp theo đó là giải quyết rủi ro cơ hội, đánh giá các quá trình và thực hiện mọi thay đổi cần thiết. Và ý cuối cùng đó là cải tiến của quá trình và hệ thống quản lý chất lượng. Các bạn hãy để ý 4 yêu cầu đầu tiên. Ý A đó chính là yêu cầu các quá trình bạn thiết lập phải có đầu vào và đầu ra, input output. Ý B đó là sự tương tác của chúng. Ý C là phương pháp thực hiện và yếu tố để đo lường. Ý D là nguồn lực phát triển triển khai. Ý E đó chính là người chịu trách nhiệm. Mọi người có thấy điều gì quen không ạ? Đây chính là nội dung để áp dụng nguyên tắc tiếp cận theo quá trình Process Approach. Nếu như ai đã từng xem video trước của mình nói về tiếp cận theo quá trình thì sẽ nhận ra ngay cái điều đặc biệt này. Và để thỏa mãn và triển khai theo nguyên tắc này thì chúng ta sử dụng phương pháp điển hình, đó là sơ đồ con rùa, Turtle Diagram. Mình cũng đã giới thiệu ở video trước đó rồi. Với đầu rùa, đuôi rùa và 4 chân rùa tương ứng với các thành phần, đó là đầu vào, đầu ra, nguồn lực, đo lường, phương pháp, chịu trách nhiệm. Và cái sơ đồ này sẽ triển khai trong bất kỳ một quá trình nào. Nếu như bạn chưa biết về cách vận hành và sơ đồ con rùa này thì tham khảo video trước nhé. Còn đây thì khi chúng ta đã xác định được cái sơ đồ con rùa này tương ứng với cái quá trình rồi ấy, thì tức là bạn đã thỏa mãn phần 4.4.1 các ý A, B, C, D, E này. Và sẽ có bạn hỏi thì các phần F, G, H này thì sao? Thì đó là các rủi ro cơ hội này, các đánh giá cần áp dụng thay đổi cải tiến này. Thì phần này may mắn là bạn không cần phải quan tâm nhiều đâu. Ở các điều khoản tiếp theo sẽ nhắc lại và làm các yêu cầu này. Bật mí đó chính là điều khoản 9.3 xem xét của lãnh đạo. Nên bây giờ bạn không cần quan tâm đến cái 3 cái dưới này đâu. Mục tiếp theo của phần 4.4 này đó chính là 4.4.2. Thì tổ chức công ty bạn tùy thuộc vào mức độ cần thiết mà phải duy trì và lưu giữ lập thông tin dưới dạng văn bản, hay có nghĩa là hồ sơ của tài liệu. Nhiều người sẽ nhầm lẫn 4.4.2 là yêu cầu phải có tài liệu và hồ sơ cho cái điều khoản 4.4 này. Nhưng không phải thế, mà nó là yêu cầu dành cho các phần vừa nãy, các cái quá trình mà mình vừa xác định theo sơ đồ con rùa ấy, thì bạn có thể nhìn thấy ở đây. Thì ví dụ là cái quá trình này là bạn cần ở phần phương pháp, ở phần đo lường cần tài liệu hồ sơ gì thì các bạn phải chuẩn bị thiết lập hoạch định các tài liệu hồ sơ đó, và sau đó phải duy trì và lưu giữ các thông tin dưới dạng văn bản đấy. Như vậy là mình đã nói về các yêu cầu cơ bản của điều khoản 4.4 hệ thống quản lý chất lượng và các quá trình trong ISO 9001 cho các bạn rồi. Các yêu cầu đó là gì này, cách thỏa mãn chúng này. Video sau thì mình sẽ chia sẻ sâu hơn về cái Process Matrix hoặc là cái cách áp dụng chuyển thể sơ đồ con rùa vào cái phần của ý 4.4.1 này. Mọi người hãy like và theo dõi kênh để mình có động lực ra các video thêm nữa. Hẹn gặp lại mọi người vào video sau nhé. Bye bye.